Chào mừng mọi người lại đến với kênh đầu tư phong cách của em. Thì như mọi người có thể thấy hôm nay quả là một phiên rất chi là đáng sợ đúng không? VN Index đã giảm 4 điểm. Thì như em đã nói với mọi người thì hiện tại VN Index vẫn sẽ duy trì trong tuần này và khả năng là tuần sau sẽ đi sideways trong biên từ 1285 đến biên 295 và thậm chí sẽ có những lượt backtest về 275 ở đây. Thì mọi người như em đã nói ở những video trước thì mọi người nên coi đây như là một những cơ hội, mọi người đừng sợ nhé. Đây chỉ là những phiên điều chỉnh thôi và để chúng ta có thể xác định những mã cổ phiếu mạnh hơn thị trường. Bởi vì hiện tại như em thì chỉ có dòng băng là dòng dẫn dắt, nhưng mà em đã nói với mọi người để một thị trường có thể bứt phá khỏi đỉnh thì nó cần có những dòng khác, không chỉ riêng một dòng băng mà có thể kéo được cả thị trường. Nên là hôm nay em có mang cho anh chị 3 mã cổ phiếu của ngành chứng khoán. Đầu tiên chúng ta đến với HCM nhé. Bởi vì sao? Hiện tại thì chúng ta dòng tiền vẫn chưa xác nhận sẽ bước vào ngành nào, nên chúng ta nên cơ cấu danh mục của mình. Thì 3 danh mục mà em khuyến nghị với mọi người là bằng chứng và bất động sản, thì đấy là những ngành mà khá là nhạy với dòng tiền nên là mọi người nên cân nhắc. Thì ở những video trước thì em có khuyến nghị với mọi người về dòng banh và dòng bất động sản, thì hôm nay em mang cho mọi người đến dòng chứng khoán. Thì như mọi người cũng đã thấy thì HCM ở đây thì nó cũng là một trong những mã cổ phiếu khá là mạnh so với thị trường, bởi vì đã có thể bứt phá lên một cái nền thứ hai. Thì ở đây cũng tương đối có thể gọi là một điểm mua khá là đẹp và mọi người có thể cân nhắc để đầu tư vào 5% tỷ trọng. Nhưng mà em nghĩ là mọi người nên đợi HCM một tí á. Tại vì để muốn một cổ phiếu có thể tăng ấy, thì những nhà đầu tư lớn họ cần những cú rũ bỏ. Ví dụ em lấy con CTG cho mọi người xem nhé. Đây, như ở đây đi. Mọi người thấy nó đã có thể bước qua khỏi vùng này, sau đấy lại test về vùng này và thậm chí là break qua khỏi cái ô sideways này luôn và quét sốc đó ở đây này. Thì mọi người có thể thấy lý do gì mà nó lại như thế, tại sao nó lại có những cú rũ bỏ như thế. Thứ nhất, những nhà đầu tư lớn họ sẽ đánh để đẩy cổ phiếu lên đây, sau đấy họ sẽ đánh cho nó rớt xuống. Ý là mọi người cứ liên tưởng như vậy đi, nếu mà đây vẫn là một trong những biên sideways thì sẽ không ai bán. Tuy nhiên nếu mà đã thể quét được stop loss thì những nhà đầu tư nhỏ lẻ, những nhà đầu tư không có đủ thông tin, họ sẽ bắt đầu bán dần, và đó là lúc mà những nhà đầu tư lớn họ mua lại cổ phiếu để có thể đánh lên tiếp như mọi người có thể thấy. Nên là HCM hiện tại cũng đang như thế, nên mọi người đừng có sợ là thấy nó giảm như thế này mà mọi người lo lắng. Thậm chí em còn đợi nó xuống đây luôn cơ, đợi nó xuống tầm vùng giá 29-30 nghìn. Nó đây lý do tại sao nhé, đây là cái vùng giá trước của nó, thì theo như logic á, thì mọi người sẽ đợi nó về vùng này đúng không, sau đấy mọi người sẽ cầu mong cho nó lên đây đúng không. Đa số nhà đầu tư sẽ như thế. Tuy nhiên như em đã nói, cái vận hành cũng giống như con CTG thôi, nó có thể vượt qua stop ở đây luôn này 2950, sau đấy sẽ có những phiên rút chân để có thể tăng lên. Thì đấy mọi người, hiện tại nhé, nếu mọi người không muốn đợi thì có thể cân nhắc thêm 5% ở đây, ở vùng giá 30 hoặc là 30.500. Và nếu mà nó có thể phá qua vùng này và sau đó có một phiên rút chân thì đấy là tầm khoảng giá 30.000, thì mọi người có thể cân nhắc đầu tư thêm 10%, bởi vì đây vốn dĩ là một trong những mã cổ phiếu đã mạnh hơn thị trường rồi. Tiếp theo em mang mọi người con VCI. Như mọi người có thể thấy á, VCI đã break qua khỏi
trend dài hạn của nó. Và như em đã nói thì không gì có thể là tăng mãi mãi, nên nó đang cần tích lũy lại. Mọi người có thể thấy đây, nỗ lực cao kết quả không tương xứng, nỗ lực cao kết quả không tương xứng, thì nó cần những biên sideways như thế này. Sau đấy cần một lượng dòng tiền lớn để có thể bứt phá qua khỏi vùng sideways này và tiến lên. Đây ví dụ như trong quá khứ nhé, đây mọi người thấy nó đã break vào khỏi đường trendline đây, thì nó phải đi sideways đúng không, bởi vì nó cần hấp thụ lại nguồn cung của con đó, sau đó có thể đẩy giá lên. Thì đấy, nó cũng đang trong một cái nền sideways. Thì nếu mà như em kỳ vọng thì em vẫn kỳ vọng nó về vùng giá 35.800 để có thể đầu tư vào. Em khuyến nghị anh chị có thể đầu tư tầm với 10%. Tuy nhiên em nghĩ để có thể tốt nhất thì vẫn mua vùng 36.400, hoặc là thậm chí là vượt qua khỏi 37.200, bởi vì hiện tại VCI chỉ đang bắt đầu tạo nền. Thì cái việc mà nó đi sideways trong đây là điều hiển nhiên, tuy nhiên vẫn chưa có gì có thể là gọi là đảm bảo. Khả năng nó có thể backtest về đây, thì nếu mà thành công thì nó sẽ tăng lên như dự kiến, còn nếu không nó thậm chí có thể giảm về đây. Thì đó là lý do tại sao mà em khuyến nghị anh chị chỉ đợi khi nào mà nó có dòng tiền lớn, khi nào nhé lượng vol nó cạn xuống này. Hiện tại vol còn quá cao so với bình quân 50 phiên, nên là hiện tại em vẫn muốn vol nó giảm xuống. Anh chỉ cứ để ý mà khi nào nó giảm xuống đây, vol nó giảm xuống đây, sau đấy tự nhiên có một cây vol to như thế này, thì đấy là lúc anh chị cân nhắc vào nhá. Đó là một trong những điểm mua mà em khuyến nghị cho anh chị khi mà nó có thể phá qua khỏi vùng giá 37.100, thì anh chị có thể cân nhắc đầu tư 10% tỷ trọng. Thì mất chốt lời thì đương nhiên nó phải tùy vào thị trường, nhưng mà tuy nhiên nếu mà dòng chứng khoán có thể xác nhận vào một xu thế tăng, một sóng ngành tăng, thì chúng ta vẫn có thể kỳ vọng lên 15%, thì đâu đấy tầm giá 42.000 anh chị có thể cân nhắc để chốt lời. Nếu anh chị mua ở vùng giá như thế này mà nó đã có thể phá về vùng như thế này, hoặc thậm chí là phá qua luôn nhé, tầm 34.000, thì anh chị có thể cân nhắc để bán hết. Bởi vì nếu nó đã có thể phá qua rồi thì nó chứng minh rằng chứng khoán nó không nằm trong sống ngành, cũng như là VCI không phải là một cổ phiếu mạnh. Bởi vì chúng ta đang ở đỉnh 1.300 và chúng ta chuẩn bị bước vào con sóng, chúng ta đang ở giai đoạn thứ nhất, nên để có thể anh chọn một con sóng thì anh chỉ nên chọn những mã cổ phiếu thật sự mạnh hơn thị trường. Lấy hai con VDS, anh chị có thể thấy đấy, tại sao em nói VDS có thể là một trong những mã cổ phiếu mạnh. Hôm nay thị trường đã giảm điểm, tuy nhiên VDS vẫn có thể tăng, và thậm chí là trong những phiên sắp tới nó có thể khả năng để đi sideways, bởi vì cuối cùng nó vẫn là trong mô hình tam giác tăng và đã phá ra khỏi mô hình. Nhưng anh chị có thể thấy VDS nó thuộc dạng là đánh bốc. Anh chị có thể thấy này, sau khi tích lũy này nó sẽ có một phiên tăng đột biến này, ở đây cũng thế, thì nó lại có thể tăng lên. Thì em tin rằng VDS đang trong một chu trình tích lũy của nó, và nếu mà nó có thể vượt đỉnh nhé, con này thậm chí có thể em kỳ vọng lên 20% cơ. Nếu mà nó có thể vượt qua khỏi vùng giá 22.000 tới 23.000, em kỳ vọng 20%, thì đâu đấy tầm giá 26.000 27.000 thì anh chỉ có thể cân nhắc chốt lời thôi. Còn hiện tại thì VDS anh chỉ nên cho nó vào một lưu tâm, một chú ý của mình thôi, bởi vì hiện tại nó vẫn đang khá là cao. Tuy nhiên trong vài phiên tới thì em vẫn kỳ vọng nó sẽ về để backtest lại vùng đáy của cái nền sideways này, bởi vì đây là một nền này, đây là nền thứ hai này. Và nếu mà như em đã nói, nếu mà có thể nhà đầu tư lớn họ chịu mua vào nền thứ hai, một dòng tiền lớn có thể chịu chấp nhận để mua ở đây, thì mọi người có thể chắc chắn rằng cổ phiếu đó sẽ tăng rất là mạnh, bởi vì nhà đầu tư lớn họ đã chấp nhận cái giá đấy, thì chắc chắn là đó là một trong những cổ phiếu rất là tiềm năng. Thì đấy là ba mã cổ phiếu về ngành chứng khoán mà em cảm thấy rất là tiềm năng, cũng như là sẽ có xác suất tăng trong tương lai. Thì nếu mọi người có câu hỏi gì có thể đặt cho em ở
bên dưới phần bình luận. Và nếu mọi người thấy hay thì mọi người có thể cho em xin một nút like cũng như một nút subscribe để em có thể phát triển kênh của mình, để ngày càng có nhiều người có thể có một góc nhìn phù hợp nhất về thị trường chứng khoán cũng như là tìm kiếm những mặt cổ phiếu tiềm năng.